Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một đất nước vừa giàu có, vừa đẹp như tranh, nhưng lại có thói quen và chính sách khiến cả thế giới phải ngạc nhiên. Đó chính là Thụy Sĩ, nơi được mệnh danh là công viên của thế giới. Nhưng Thụy Sĩ không chỉ đẹp mà còn rất kỳ lạ. Đất nước này nói không với điều hòa và lên kế hoạch hạn chế ô tô điện. Và họ vẫn yêu thích dùng tiền mặt trong khi cả thế giới đang chạy theo số hóa. Tại sao lại như vậy? Đầu tiên hãy nói về việc Thụy Sĩ đang lên kế hoạch hạn chế ô tô điện. Trong khi cả thế giới đang dần dần chạy sang xe điện để giảm khí thải, thì Thụy Sĩ lại đi vào đường ngược chiều. Tại sao một quốc gia vốn nổi tiếng với việc bảo vệ môi trường mà họ lại làm như vậy? Để hiểu chuyện này, chúng ta cần nhìn vào bối cảnh địa lý của Thụy Sĩ. Thụy Sĩ là một quốc gia nằm giữa lòng châu Âu với địa hình chủ yếu là núi non và thung lũng, và đất nước này thì không có biển. Trên thế giới rất nhiều quốc gia có biển sợ biến đổi khí hậu nước biển lên, và đây cũng là những quốc gia xanh hóa, cấm xe xăng rất nhanh. Khoảng 60% năng lượng của Thụy Sĩ đến từ thủy điện, nhờ vào những con sông chảy xiết từ dãy Alper. Nghe có vẻ lý tưởng nhưng thực tế, thủy điện thì lại phụ thuộc rất nhiều vào thời tiết. Nếu mùa đông lạnh hoặc mùa hè khô hạn, sản lượng điện có thể sụt giảm nghiêm trọng. Hơn nữa, Thụy Sĩ không tự cung tự cấp được hoàn toàn năng lượng, họ phải nhập khẩu điện từ các nước láng giềng. Nhưng khi châu Âu đối mặt với khủng hoảng năng lượng như những gì đã xảy ra gần đây do xung đột Nga-Ukraine, nguồn cung điện trở thành một điều gì đó rất bấp bênh. Điều này khiến Thụy Sĩ phải nghĩ đến những biện pháp tiết kiệm năng lượng. Và họ đã đề xuất một kế hoạch hạn chế sử dụng ô tô điện trong trường hợp xảy ra khủng hoảng năng lượng. Ý tưởng là nếu nguồn cung điện bị thiếu hụt, việc sạc xe điện sẽ bị giới hạn để ưu tiên cho những nhu cầu thiết yếu hơn như là sưởi ấm, chiếu sáng hay là vận hành bệnh viện. Thậm chí chính phủ còn cân nhắc việc cấm các sự kiện tiêu tốn nhiều tiền điện như là hòa nhạc, biểu diễn sân khấu hay thậm chí là những trận đấu thể thao. Tất nhiên vẫn đang là cân nhắc. Điều này nghe có vẻ nghịch lý vì xe điện được xem là giải pháp thân thiện với môi trường. Nhưng với Thụy Sĩ, ưu tiên số 1 là đảm bảo nguồn điện ổn định cho toàn dân. Nếu để xảy ra tình trạng mất điện hoặc cắt điện luân phiên, cuộc sống của người dân sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Một lý do khác khiến Thụy Sĩ không quá mặn mà với xe điện là vì họ đã có một hệ thống giao thông công cộng hiện đại và hiệu quả. Tàu điện, xe buýt, tàu điện ngầm ở Thụy Sĩ thuộc hàng tốt nhất thế giới. Bạn có thể đi từ Zurich đến Geneva chỉ trong một thời gian rất ngắn, với những chuyến tàu đúng giờ đến từng giây, giống như đồng hồ của Thụy Sĩ. Người Thụy Sĩ cũng rất thích đi bộ hoặc đi xe đạp, đặc biệt ở những thành phố nhỏ hoặc vùng nông thôn. Văn hóa này cũng bắt nguồn từ cả yếu tố địa lý lẫn ý thức công cộng của người Thụy Sĩ. Địa hình Thụy Sĩ có những con đường dốc, những ngôi làng nhỏ xinh và không gian xanh khuyến khích người dân di chuyển bằng cách thân thiện với môi trường. Hơn nữa, người Thụy Sĩ còn ý thức rất cao về việc giảm thiểu khí thải nên họ ưu tiên những phương tiện công cộng hoặc đi bộ thay vì sử dụng xe cá nhân dù là xe xăng hay xe điện. Thật ra thì Thụy Sĩ không hoàn toàn phản đối xe điện, họ vẫn khuyến khích các công nghệ xanh, nhưng trong bối cảnh năng lượng không ổn định, họ chọn cách tiếp cận thận trọng. Nếu kế hoạch hạn chế xe điện được triển khai, Thụy Sĩ sẽ trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới làm điều này. Nhưng biết đâu, đây lại là một bước đi thông minh để chuẩn bị cho tương lai. Còn câu chuyện về điều hòa thì sao? Thụy Sĩ nằm ở trung tâm châu Âu thuộc vùng khí hậu ôn đới nên đúng là mùa đông thì lạnh, nhưng mùa hè thì cũng nóng chứ không phải lúc nào cũng mát. Nhiệt độ vào mùa hè ở những thành phố lớn như là Zurich, Geneva hay là Bern có thể lên tới 30 độ C hoặc là hơn. Nóng thế mà không dùng điều hòa ư? Nghe có vẻ khó tin. Nhưng lý do đằng sau lại cực kỳ thú vị và một lần nữa nó lại mang đậm dấu ấn văn hóa của người Thụy Sĩ. Người Thụy Sĩ nổi tiếng với tình yêu dành cho thiên nhiên. Với họ môi trường không chỉ là thứ để ngắm mà là thứ cần được bảo vệ bằng mọi giá. Điều hòa dù tiện lợi lại là một trong những thủ phạm gây hại cho môi trường. Máy điều hòa thải ra chất khí thải và những chất làm lạnh khác vốn có thể suy yếu tầng ozone. Hơn nữa chúng tiêu tốn rất nhiều điện. Vâng, lại là một câu chuyện liên quan đến điện giống như việc hạn chế xe điện. Ở Thụy Sĩ, người dân thường chọn những giải pháp thân thiện hơn như là mở cửa sổ, dùng quạt điện hoặc tận dụng những luồng gió mát từ núi Alper. Nghe đơn giản nhưng điều này cho thấy một tư duy, một suy nghĩ rất sâu sắc của người Thụy Sĩ, sống hài hòa với thiên nhiên. Họ thà chịu nóng một chút còn hơn làm tổn hại đến môi trường mà họ yêu quý. Không chỉ là vấn đề ý thức, việc lắp điều hòa ở Thụy Sĩ còn bị kiểm soát rất chặt chẽ. Nếu bạn muốn lắp một chiếc điều hòa, bạn phải xin phép chính quyền địa phương và quy trình này thì không hề đơn giản. Mỗi bang ở Thụy Sĩ có những quy định riêng, nhưng Geneva được xem là nơi khó tính nhất. Bạn phải chứng minh rằng việc lắp điều hòa là thực sự cần thiết và đôi khi còn phải cam kết sử dụng những loại máy tiết kiệm năng lượng hoặc thân thiện với môi trường. Điều này xuất phát từ việc Thụy Sĩ là một liên bang, nơi các bang có quyền tự chủ rất lớn. Mỗi bang có thể đưa ra luật riêng và họ thường ưu tiên những chính sách bảo vệ môi trường.
Kết quả chất lượng không khí ở Thụy Sĩ luôn nằm trong top tốt nhất thế giới. Theo các báo cáo, chỉ số chất lượng không khí ở các thành phố lớn của Thụy Sĩ thường dao động ở mức 10 cho đến 20, được xem là rất tốt. Trong khi đó, nhiều thành phố lớn ở trên thế giới thì chất lượng không khí thường rất tệ. Ngoài lý do môi trường, còn có một yếu tố văn hóa. Người Thụy Sĩ rất tự hào về lối sống gần gũi thiên nhiên. Họ thích tận hưởng không khí trong lành từ những ngọn núi, những con sông, những cánh rừng. Với họ, việc sử dụng điều hòa đôi khi bị coi là xa cách với thiên nhiên. Thay vì ngồi trong phòng kín với máy lạnh, họ thích mở cửa sổ để gió tự nhiên thổi vào hoặc ra ngoài tận hưởng không khí xanh mát. Câu chuyện về điều hòa ở Thụy Sĩ không chỉ là vấn đề kỹ thuật mà còn là một biểu tượng của lối sống bền vững và ý thức bảo vệ môi trường. Nó khiến chúng ta phải tự hỏi, liệu chúng ta có thể học được gì từ cách người Thụy Sĩ đối xử với hành tinh của mình? Và nếu điều này chưa đủ khiến bạn bất ngờ thì hãy xem cách người Thụy Sĩ tiêu tiền. Trong khi cả thế giới đang lao vào xu hướng thanh toán số, thì Thụy Sĩ lại trung thành với tiền mặt. Theo một nghiên cứu của Đại học St. Gallen, 29% các khoản thanh toán hàng ngày ở Thụy Sĩ được thực hiện bằng tiền mặt, vượt qua cả thẻ tín dụng. Điều này khiến Thụy Sĩ trở thành một ngoại lệ trong thời đại số hóa. Lý do đầu tiên một lần nữa lại là văn hóa. Dường như người Thụy Sĩ hơi bảo thủ. Với người Thụy Sĩ, đặc biệt là thế hệ lớn tuổi, họ thích cảm giác cầm tiền mặt ở trong tay. Tiền mặt mang lại cảm giác khiến tài chính tốt hơn. Bạn biết chính xác mình đã tiêu bao nhiêu thay vì quẹt thẻ mà không để ý. Nghiên cứu cho thấy những người càng già ở Thụy Sĩ thì lại dùng tiền mặt càng nhiều, mà có lẽ không nghiên cứu thì chúng ta cũng biết điều này. Lý do thứ hai là tâm lý phòng ngừa. Châu Âu thường xuyên đối mặt với nguy cơ khủng hoảng năng lượng và Thụy Sĩ cũng không phải ngoại lệ. Một lần nữa lại là câu chuyện năng lượng và xăng dầu. Nhiều người lo lắng rằng nếu mất điện hoặc hệ thống ngân hàng gặp sự cố, họ sẽ không thể thanh toán được. Tiền mặt trong trường hợp này chính là vị cứu tinh. Đây cũng là một quốc gia nhỏ với dân số ít nhưng lại có mật độ dân cư không đồng đều. Ở những vùng nông thôn hay những ngôi làng trên núi, những cửa hàng nhỏ thường không có máy quẹt thẻ. Tiền mặt vì thế trở thành lựa chọn tiện lợi nhất. Một điểm thú vị nữa là người Thụy Sĩ rất thực dụng. Với họ, nếu tiền mặt vẫn hoạt động tốt thì tại sao phải chuyển sang thanh toán số? Hơn nữa, họ cũng rất quan tâm đến quyền riêng tư. Thanh toán số thường để lại dấu vết giao dịch, trong khi tiền mặt thì không. Điều này phù hợp với tinh thần độc lập và tự chủ của người Thụy Sĩ. Thụy Sĩ với mình không chỉ là một điểm đến du lịch mà còn là một bài học về cách họ sống. Họ nói không với điều hòa để bảo vệ tầng ozone, hạn chế xe điện để đảm bảo nguồn năng lượng và giữ thói quen dùng tiền mặt để duy trì sự độc lập. Nhưng có một bài toán chung, đó là tất cả thường quy vào việc bị thiếu điện. Tất cả những điều này đều bắt nguồn từ một tư duy sống bền vững, sống có trách nhiệm với hành tinh và cộng đồng. Câu chuyện của Thụy Sĩ khiến chúng ta tự hỏi, liệu chúng ta có thể học được gì từ họ trong một thế giới đang chạy đua với công nghệ và sự tiện nghi? Đôi khi, việc dừng lại, sống chậm lại và quan tâm đến môi trường xung quanh lại là điều chúng ta cần. Các bạn nghĩ sao? Hãy để lại bình luận phía dưới video. Và nếu bạn muốn khám phá thêm về Thụy Sĩ hay bất kỳ quốc gia nào khác, cũng hãy để lại ý kiến của mình dưới phần comment. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.